Hồi trước là chị nấu đồ ăn dở lắm luôn á. Chị chị phải đi học. Học có 3 ngày rồi. Đúng rồi, lẩu bò chị nói là chị học có 3 ngày thôi. Cũng chính vì vậy á chị mới học nhanh, học có mấy ngày thôi. Tại vì hồi đó người ta chê mình không ngon thì mình phải hạ quyết tâm nấu cho ngon cho bằng được. Né. Rồi, cái này cộng nha, nóng. Rồi. Nhìn vui. Trời ơi. Wow. Có một mình chị làm à. Địa điểm ngày hôm nay của chúng ta nó hơi khúc khuỷu một tí xíu nha cả nhà, là ở phía bên kia là hiện tại thì tụi mình đang ở bên đây là đường Trường Sa. Hồi nãy là đi lúc đầu là Hoàng Sa qua Trường Sa, rồi bây giờ phải lên tới trên cầu trên để quẹo ngược lại. Đây cầu số 8 nha, đối diện với lại siêu thị Cúp Mắt. Chúng ta sẽ vòng lại đường Hoàng Sa đó. Cần đấy rồi. Xin chào cả nhà, Gia Phú Gia Mèo. Rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn gì đây? Hôm nay chúng ta sẽ đi ăn một món nước, là món lẩu bò. Vị trí Phú đang ngồi chính là bờ kè Hoàng Sa. Thì cái đường đi nó hơi nghịch một tí xíu, với lại cái đường này có một chiều à. Hôm nay chúng ta sẽ ghé thăm một tiệm lẩu bò ở cái bờ kè này khá là nổi tiếng. Đó là lẩu bò tươi Lý Sơn Quán, ở địa chỉ là 875 Hoàng Sa. Bán từ tầm 10 giờ rưỡi sáng nha cả nhà. Rồi, mời cả nhà chúng ta qua tìm hiểu cái cách thức, cái quy trình chuẩn bị để làm sao có một cái nồi lẩu bò ngon. Đừng quên like, share cũng như là cái nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Đây, sẽ giới thiệu với mọi nhà, đây là chị Sáu. Chị đang làm công đoạn là cắt rau, lọc, lược lại rau. Và ở đây là chị đang làm là có tất cả mấy loại rau vậy chị Sáu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 loại rau. 7 loại rau. Thế là có cái kia là... Cái này là hẹ, ngò gai, bẹ xanh, mồng tơi, cải thảo và rau má. Thì bây giờ là chị đang làm những cái việc như thế nào, chị có thể chia sẻ? Mỗi buổi sáng là giờ chị làm mỗi thứ là chị cắt gọn nè. Dạ. Rửa từng lá cho nó sạch nè. Rồi cái nào mình bảo quản được, cách là có nào mình bán ngay là mình làm. Nào hết mình tiếp tục mình phải rửa tiếp. Giờ trong cái này là cái nào là chị bảo quản, cái nào là chị để bán? Cái này là chị làm bán nè. Cái này chị làm bán. Cái này chị lát chị bảo quản nè. Bảo quản. Làm sao để phân biệt ta? Trời, sao? Bây giờ chị bảo quản là giống như là chị cắt, chị lựa những cái lá ấy, còn cái nào là chị bảo quản. Không bao giờ chị rửa. Chị để nó khô. Ủa sao mình không rửa luôn để... Không, nếu mình rửa thì cái lá rau nó dập hết. Dạ. Đó, còn nào mình bán, mình trưng bày mình bán. Còn nào là hết tới đâu mình đem ra mình rửa tới đó. Hết tới đâu mình rửa tới đó. Đúng rồi. Rau là mình để như vậy nó mới bảo quản được, nó đẹp, rau nó tươi. Rau này không có thuốc nha cả nhà. Rau này rau không thuốc nè, rau đồng rau này là rau này là lỡ là không thuốc nha, có sâu nha. Đây là khoai môn và tàu hũ ki nè cả nhà. Nhưng mà mọi người có thể thấy là ở đây là sử dụng cái tàu hũ ki miếng bự vậy luôn, chứ không phải là cái loại mà đã được làm sẵn khô sẵn ha. Rồi, đây là đầu tiên là cái công đoạn là chị sẽ rửa. Sau đó là mình trụng hết cái này hả chị? Đúng rồi. Rửa phải chú ý đó, mấy cái cục vải trắng trắng vậy nè. Dạ. Là mình phải rửa trước, mình phải luộc trước. Còn mấy cái lá mía đồ á, tại vì nó hay ra máu đồ á, mình mà trộn chung á
là hồi cái này nó thâm te nó xấu. Cho nên mấy cái nào thỏi trắng là mình phải rửa trước rồi này nọ, rồi mình trụng trước, mình luộc trước. Rồi cái miếng này giờ mới thấy nó bự. Cái này nó mới có một nửa ha. Một nửa hả? Ừ. Nè là lá sách và thăng long đúng không chị? Cái này đó tổ ong. Cái này là lá sách. Lá sách trắng. Mình cũng có lá sách đen nhưng mà mình không có dùng. Nè lá sách trắng. Cái này thì mình cũng rửa sơ sơ thôi, người ta cũng sạch rồi. Nhưng mà em thấy là có nhiều người lại thích ăn cái lá sách đen, mà có nhiều đúng người rồi. cũng ngại cái này. Đúng rồi, có đúng thể rồi, chia sẻ thêm là vì sao cái này nó màu trắng không chị? Cái này màu trắng là do người ta xử lý rồi nó trắng. Còn nếu mà mình ăn lá sách đen á là nó nguyên bản luôn. Nói chung là ăn cái đó thì nó tốt hơn. Lá sách đen thì ăn nó tốt hơn. Nhưng mà khi mà lá sách đen á mình mà không xử lý được á, mình bỏ vô nồi lẩu nó hôi cực kỳ luôn. Nó hôi mà ghê lắm. Cho nên cái này lá sách trắng thì người ta xử lý hết rồi, nó sạch sẽ. Có cái nếu mà mình ăn thì nó không bằng cái lá sách đen. Đó là như vậy. Đó tổ ong nè. Nó cũng giống như thanh long nhưng mà có một cái nó mềm, nó ngon hơn thanh long nhiều. Cái này nó mềm hơn thanh long. Cái này coi như là luộc hết rồi đúng không chị? Đúng rồi, cái bên gì là luộc cho mình hết rồi. Cái này là mình trụng sơ thôi. Mà luộc cái này nó cũng phải nó có giờ, có phút. Có đồ mình phải canh nữa chứ không là cắt lép hết trơn. Rồi, nói chung là chị luộc quen rồi cho nên luộc cái nào bao nhiêu phút bao nhiêu gì là biết hết rồi. Đó mình phải canh chứ không là không được. Cái này lạ nè. Cái gân này á, cái gân á thì nói chung nó có nhiều loại lắm. Nhưng mà chị chọn là cái gân là ngon nhất và hàng nóng luôn. Là gân gì chị? Gân này kêu bằng gân y. Gân y. Gân bò luôn. Còn cái gân trâu á thì khi mình luộc lên nó sẽ đỏ nè. Nó sẽ đỏ. Còn cái gân này mình luộc lên nó dẻo và nó trắng. Nó dẻo nha. Còn cái gân mà gân đục mình xài mà cục á nó rẻ hơn. Nhưng mà ăn nó rất dai, với lại nó giống như là cái củ chọ vậy nè. Ăn nhiều khi nó cứng đây nè, mình nhai nó không ngon. Còn này là nó dẻo, luộc lên nó dẻo. Đó ăn rất là ngon, xào sa tế đồ. Đó ngon lắm, ngon cực kỳ luôn. Nhìn không biết gân luôn hết cả nhà. Cứ nghĩ là cái này giống như tủy hay là cái gì. Đúng rồi, nhưng mà cái này á là nó chưa luộc. Chưa luộc. Mà chị là lấy hàng mà chưa luộc. Là chị về chị tự luộc rồi chị tự canh là tới bao nhiêu rồi cho nó vừa lẩu cho nó ngon. Rồi mình làm luôn. Nói chung là mình lấy đồ mới về nè để mình làm cho nó ngon. Đó tự tay chị làm hết. Thì, nó không có nhớt lắm nhưng mà mình cũng phải thử cái này cho nó sạch. Cái này thì phải bỏ muối. Đúng rồi, nó tùy món. Như hồi nãy mấy cái kia là không cần, nó không có nhớt, không có gì hết. Cái kia người ta làm sạch rồi. Món này là mình rửa sơ cho nó sạch cái gì này. Cái hàng gân này nó hiếm hàng lắm. Tại vì một con bò nó có mấy cọng gân rồi. Phải dặn đồ này nọ rồi người ta mới ấy. Rồi chị đỡ luôn. Cuốn hột bò hả chị? Cuốn hột bò. Mà cái này nó hơi nhớt. Cho nên mình phải là dùng chanh nè. Dùng chanh, dùng cái hột đó mình rửa để cho nó hết cái nhớt đi. Mình dùng chanh để mình thử cho nhớt á. Có nhiều người thì người ta dùng phèn chua. Nhưng mà chị dùng chanh thì cho tốt hơn. Đây là cái lưỡi nè cả nhà ơi. Đây là cái giá bò. Giá bò. Giá con bò á, cái này ăn rất là ngon. Thịt nó mềm. Mà nó nạc, nó mềm, nó giống như là cái bắp, giống bắp vậy á. Nhưng mà nó mềm lắm. Nó không mỡ không gì, dành cho khách không ăn mỡ á. Đây. Nói chung là còn rất là nhiều thứ. Mà mấy cái này thì nó hơi đỏ nên là cuốn né cho cả nhà ha. Cái này là gầu. Gầu là có nhiều khách thích ăn mỡ vừa nạc đó. Cái giá hồi nãy là dành cho những người không ăn mỡ. Cái này là vừa mỡ vừa nạc. Nói chung á là những cái thứ này hiện tại là rất là có nhiều màu đỏ cho nên là Phú né. Mình nhờ chị chia sẻ là giờ chị đang rửa là có cái gì vậy chị? Lưỡi, tim, gầu với lại giá bò. Rồi cái này luôn. Rồi cái này cái gì vậy? Cái này bò cuộn đó. Bò cuộn nữa. Rồi để mình bó gì mình luộc lên xong mình sắc nó ra khoanh đó. Nó là bộ phận nào? Cái này là nó giống như là bắt đầu nước xương đó. Không gian hơi chật nha cả nhà. Bây giờ mình sẽ thực xem chị bỏ cái khăn lông như luôn nguyên nhìn ý như gọi đúng nghĩa khăn lông. Đó rồi bắt đầu bỏ vô. Đó. Bao lâu chị? Cái này á, nước thật sôi.
Nó tùy hàng nữa, nếu mà hàng già thì nó khác. Như cái hàng này á, mình luộc chừng 5 phút thôi. Cái này là tổ ong thì nó cũng giống như thanh long vậy thôi. Rồi cho nó vô luôn chị. Đó, bỏ đây cho nó rộng rãi đó, nước sôi vậy đó. Sôi rồi nó gọi vô. Mấy cái này á, người ta cũng luộc cho mình rồi. Mình kêu người ta luộc cho đỡ không ra. Rồi bắt đầu về mình làm lại đó, mình luộc chừng 5 phút thôi. Rồi móc ra treo. Wow. Né. Rồi, cái này cộng nha, nóng. Rồi. Trời ơi. Có một mình chị làm à? Dạ. Đây Rồi. chị trụng cho nó ấy thôi. Cái này bao nhiêu ký vậy chị? Cái này 3 kg. Là chỉ có số lượng gì hay là mình chỉ lấy gì đó thôi? Thì tùy mình bán á. Dạ. Hôm nay mình đặt hơn nhưng mà nó được có 3 kg à. Dạ. Đây là phèo nè cả nhà ơi. Trụng thôi. Trụng luôn nó ra rất là nhanh. Cho nó sạch. Rồi cái nồi này là sao chị? Cái nồi này là chị đã pha chế rồi. Là để mình bán, còn cái kia thì chị phải hầm trước. Mọi người có thể thấy là cái lớp nước trong ha. Mình có thể thấy được những cái này là tủy nè. Cái này là tủy, mấy cái này là tủy chị tủy bò không rồi. Nó còn một lớp dưới á, chút xíu rồi chị mới lấy cái xương á, chị ấy tủy ra. Cái bịch là đựng những cái quế hồi này nọ phải không chị? Đúng rồi. Đó. Còn cái này là gừng với lại sả trong. Cái này là cái xương á, là chị phải hầm trước nè. Hầm trước để cho nó ra cái nước ngọt đó. Dạ. Đó. Nè đó cái tủy nè. Trong đây là xài xương ống hả chị? Xương ống, xương bò 100% luôn, không pha, không hàng lạnh luôn nha, hàng nóng. Cái này mấy ông nhậu nhìn chọn cái ống hút vậy. Cái này là hàng nóng, hàng lạnh chị không có xài hàng lạnh, tại vì hàng lạnh nó không có thơm. Dạ. Hàng nóng là mình nấu ra nó thơm phức à. Cái coi như là cái nồi chị nấu dự phòng là để hết là có mình chăm tiếp luôn. Nhưng mà buộc phải hầm trước. Dạ. Hầm trước rồi nó mới ngon. Bao nhiêu tiếng? Cái này là chị hầm thường 24 tiếng. 24 tiếng. Đây, phèo này ngon, rất là ngon luôn. Phèo non hả chị? Phèo non á, nhưng mà phèo này phèo loại ngon. Phèo nó có hai loại. Như thế nào? Cái loại này á, mình lấy phèo mình phải lấy là cái sợi bự vậy nè. Dạ. Đó là phèo ngon. Còn mình mà lấy cái dạng mà nhỏ nó hay đắng. Dạ. Nó hay đắng với lại nó không có béo. Nãy giờ em coi em để chị quá. Mình chỉ làm luôn. Mình chỉ làm một cái khay nặng. Rồi nguyên cái trái tim. Rồi chị bỏ vô luôn. Ngửi. Cái nồi giống cái nồi bánh tét quá. Nồi bánh tét. Đó. Cái này ngon lắm nè. Đó. Nó tràn nồi luôn rồi. Nó tràn luôn. Rồi cái này cái giá bò. Giá bò. Bỏ bên nồi này. Cực kỳ luôn. Mọi người không biết là nha, chị chia sẻ là hồi trước là chị nấu đồ ăn dở lắm luôn á. Chị phải đi học. Học có 3 ngày rồi. Đúng rồi, lẩu bò chị nói là chị học có 3 ngày thôi là chị học ra được luôn rồi đó. Nhưng mà có một cái 3 ngày là chị uống nước không em. Ủa tại sao vậy chị? Tại vì uống nước cho nó giống như là mình uống cho nên mình quen cái vị á. Dạ. Cũng chính vì vậy á chị mới học nhanh, học có mấy ngày thôi. Tại vì hồi đó người ta chê mình không ngon thì mình phải hạ quyết tâm nấu cho ngon cho bằng được. Cả nhà ơi, cái này thì là chị đang bỏ gân với lại cuốn hồng vô một cái này là cái lưới đúng không chị? Cái túi. Bắt đầu mình mới bỏ vô. Cái này nó luộc giờ nó giống nhau cho nên mình bỏ chung. Sau đó mình mới đi luộc luôn một lần. Này lần đầu mình cũng mới thấy luôn nha cả nhà. Đây là cái túi xương rồi cả nhà. Đó, chị lấy tủy rồi. Ủa mình lấy tủy xong rồi bây giờ mình chỉ đem đi bỏ thôi hả chị? Wow. Wow, quá đã luôn. Đó. Cả nhà, đó. Như chị nói vậy đó, bây giờ chị lấy tủy ra rồi thì bỏ luôn, không có xài nữa nha. Quá trời luôn. Nhiều lắm. Hầm cho nó ngọt nước á. Wow. Bỏ đó, cái này là bỏ nha, chứ không phải là không có xài là hay. Nóng lắm. Nóng lắm. Mình luộc mình phải bỏ gừng với sả để cho nó đánh cái mùi á. Dạ. Cho nó đừng có nặng mùi. Đó. Thử mùi đúng không chị? Thử mùi á để cho nó đừng có nặng. Dạ. Bởi vậy người ta ăn lẩu của chị người ta nói sao không có nghe mùi nặng mùi á. Dạ. Ok. Cái này mình trụng rồi cho nên mình bỏ chung vô cái nồi thành phẩm lẩu cũng được.
Cái Đó. túi cuốn họng với lại gừng. Đúng rồi. Rồi đây cả nhà ơi, bây giờ là chị Kim Anh đang kho những chiếc đuôi bò. Wow. Phải làm bao nhiêu công đoạn này chị? Cái này là mình kho. Dạ. Xong rồi bắt đầu mình đi rửa, mình tẩy cho mấy cái nhớt nhờn dơ nè. Dạ. Sạch sẽ, xong rồi bắt đầu mình trụng lại xong rồi bắt đầu mình mới luộc. Mình luộc rồi mình lấy làm nước lẩu luôn. Cái này kho là để cho nó cháy cái lông hả? Cháy cái lông. Dạ. Cháy cái lông cho nó sạch á. Mình kho yên tâm hơn. Mình kho nó sạch sẽ hơn. Dạ. Ủa vậy là bình thường là sẽ có những nơi là họ kho, họ bán buồn, bán mình. Nhưng mà họ kho á, nó cháy cái da cháy đen. Đúng rồi, nó bị cháy đen ghê lắm. Còn mình kho là mình kho vừa đều nè, đó nó đâu nó Dạ. nè. Nó không có cháy. Có nhiều chỗ nó kho nó cháy nó đen vậy nè, xong rồi khi mình luộc lên á, nó rợp cái đuôi lên nó xấu. Cái này là cái đuôi bò đúng không chị? Thì cái này là bây giờ khâu này là mình trụng ha. Nãy em thấy là hình như là chị cũng đã cắt ngắn bớt rồi đúng không? Nó dài quá. Dạ, đó, trụng xong bắt đầu mình mới ra ngoài mình đem đi luộc ở ngoài. Đúng rồi. Đó. Còn bên đây là cái gì ta? Lá mía. Cái này là mía hả chị? Lá mía này luộc trực tiếp luôn, nhưng mà nó luộc riêng biệt, không được luộc chung với cái nào hết trơn. Tại vì nó có màu đúng không? Đúng rồi, nó màu đen đó. Đó, nếu mà luộc mà chung là nó sẽ bị đen chung với kia luôn. Đúng rồi. Đó. Do nhiều khâu nên thành ra là mình sẽ quay mỗi cái một tí xíu thôi nha cả nhà. Rồi, đây chị gấp ga nè cả nhà. Wow. Đó. Rồi. Cái này là mình trụng rồi cho nên mình luộc á, mình lấy cái nước ngọt của nó luôn. Dạ. Đó. Nhưng mà rồi cái công đoạn mà làm sạch nữa là một lát còn phải làm nữa đúng không chị? Cái này luộc xong đó là mình ngâm nước lạnh cho nó trắng á, với lại nó sạch á. Dạ. Tại thường em thấy là ăn đuôi bò là thường nó vẫn còn sót Lông đúng không? dạ đúng rồi, nhiều Lên mình phải kiểm tra lại nữa. lên là còn phải kiểm tra Đúng nữa. rồi, chị kỹ lắm, chị phải kiểm tra lại. Lên mình phải coi lại một lần nữa. Nhưng mà giờ vậy rồi làm sao để làm lấy hết được ra chị? Cái này hả? Dạ, lông á. Hồi nãy là tương đối là mình 90% là sạch rồi đó. Dạ vậy. Lúc chị kho là 90% là sạch rồi. Bây giờ lên là chị coi lại là kiểm tra lại thôi. Có nhiều cái là nó không sót đâu. Dạ. Mà lâu lâu thì nó có sót chút thôi, nhưng mà cũng phải kiểm tra lại trước khi mà mình làm cái cách làm. Rồi, ok. Đó. Giờ phải đợi cái lưỡi nguội rồi mới cạo. Thì coi như là dạt hết, bỏ cái lớp. Đúng rồi. Đó, mình kẽo này đi thôi à. Rồi, sau gần 1 tiếng thì một số nguyên liệu đã chín. Trời ơi, đây là quả tim hả? Quả tim. Mà treo trước hả chị? Bán bắt đầu cắt. Đúng rồi. Rồi, cái này là cái giá phải không? Gầu. Nguyên cục. Wow. Cái bụng quá đó, bụng quá. Thơm luôn nha. Thơm mùi xả nè, rồi cái mùi hoa hồi. Đó, phèo nè. Đó. Rồi chị bóc hết luôn này nha. Đó. Đã chưa? Nãy giờ mới lên được hết. Nặng tay luôn á. Nặng lắm, 5 kg. Wow. Rồi, một cái đuôi được chín rồi cả nhà. Nhưng nãy chị nói là phải có cái là tới 2 tiếng mới chín cái đuôi hả chị? Tùy, có cái tiếng rưỡi, có cái tiếng lâu. Sao vậy chị? Mà em thấy nó cũng bự nhau, ngang nhau mà. Nó ngang thôi chứ nhưng cái da, cái độ trong tơ nó là da. Quá đã. Cái giá là cái này ngon lắm rồi. Giá bò. Giá bò. Giá bò. Không biết cả nhà làm sao chứ là mình là nhìn là thấy cũng no lưng bụng á. Thấy hình là no luôn. Vừa đói mà vừa no á. Đó, em khoái cái cục này nè. Cái đòn bánh tét bò. Cái lưỡi này luôn. Đây. Còn cái lưỡi luôn. Phải cạo nè. Cạo. Được. Đó.
Cái này là chỉ để ăn cuốn rau rừng thôi đúng không chị? Cuốn rau rừng á. Tại mình đặc sản bò, chuyên bò thì phải có mấy cái này. Dạ. Ôi thơm quá, thơm quá. Wow. Cái này là luộc á, nó đẹp vui rồi. Mình phải ngâm cho nó ngâm nước lạnh đó. Dạ. Cho nó trắng lại, hồi nó máng là nó trắng. Cái lúc kia là nó sẽ bị nó đen nữa. Mấy cái này nói chung á, tùy món, có món mình phải qua nước lạnh á. Dạ. Để cho nó trắng. Rồi, bao gì đây? Đây là xương sụn bò. Xương sụn bò. Nóng nha. Ồ. Đây. Giờ đổ ra. Hồi nãy có cái cảnh kia nữa mà mình tức là những cái xương ống, những cái xương ấy là chị bỏ hết luôn. Chị hầm lấy nước. Chỉ hầm lấy nước thôi. Chị để lấy tụy, chị không có làm xí quách. Nhưng mà em thấy là có nhiều người là họ vẫn chỗ đó họ bán để cho mấy ông nhậu là hút tủy mà chị. Mình không có xài hả chị? Nhưng mà chị muốn lẩu chị ngon, chị không bán kiểu đó, chị lấy tụy. Chị lấy tụy chị làm lẩu cho nó ngon lành cho nó ấy luôn. Cái xương này còn không chị? Hay là chỉ có... Không, cái này là mình bán á, giờ luộc xong mà. Bán lẻ hả? Không, mình bán trong lẩu á, hoặc là ai ăn chuyên về lẩu này nè. Dạ. Lẩu xương sụn nè, nó thấy xí quách á. Cái này ngon lắm nè. Rồi đây cái là cuốn họng với là cái gân. Gân với cuốn họng hồi sớm mình thấy cả nhà. Chị cũng thả nó ở trong đại dương nước lẩu á. Bây giờ là đổ ra. Đó. Ui trời ơi. Thôi, cái gân giờ nhìn khác rồi nè. Đó, nó đẹp. Nghe cái cọng trắng trắng rồi sớm rồi giờ thành cái cọng gân trong rồi nữa. Đã quá. Đó giờ bán lên vậy nè. Đó. Rồi sau nhiều giờ thì chị Kim Anh cũng đã bày hết tất cả các nguyên liệu lên. Hồi sớm giờ chúng ta quay tổ ong, rồi thăng long, lá mía, đuôi heo, gầu, đuôi bò, gầu, giá tim quán luôn á, đói bây giờ là đói quá. Hiện nay là nãy giờ chúng ta chưa có nắm được cái giá cũng như cái giờ bán của chị. Giờ bán chính xác của chị là hiện nay là mấy giờ? 10 giờ sáng là chị đã có lẩu rồi. Có lẩu rồi. Chắc chưa? Chắc. Rồi bán đến tối luôn. Đúng rồi. Thì hiện nay là em thấy bán mang đi là chị có bán bằng cách nào để liên hệ mua mang đi ngoài việc đến tận quán? Mang đi là mình có bên Foodie nữa. Có bên Foodie nữa. Với lại mình có đăng mấy cái trang mạng nữa. Dạ. Đăng mấy cái trang mạng các trang á, các quận á. Dạ, mình bấm cái tên của cái lẩu bò là ra đúng không chị? Không, vô thí dụ là tôi là dân quận 3, tôi là dân Tân Bình nè. Foodie á, còn cái Foodie. Foodie Là bấm là lẩu bò gì? Lẩu bò tươi. Lẩu bò tươi. Lý Sơn, lẩu bò tươi Lý Sơn. Đó. Rồi quan trọng nhất đó chính là cái giá. Bây giờ là lẩu bò của mình là có bao nhiêu mức giá chị? Giá thấp nhất á, là bây giờ 201 em. 201. Lúc trước thì 150, nay hàng nó lên thành ra là 201. Dạ. Có một giá. 201, 250, 300. 201, 250, 300. Thì 201, 250, 300 nó khác nhau là nó cũng có đầy đủ hay sao chị? Nó đầy đủ hết, nhưng mà cái trọng lượng. Cái trọng lượng thôi, còn cái gì nó cũng giống nhau hết. Rồi, bây giờ là chị làm cho em cái nồi lẩu 250 đi. Rồi. Cái này là cái giá. Dạ, giá. Ai mà không ăn mỡ lắm á, thì mình ăn cái giá. Còn ai ăn mà gầu á, nửa nạm, nửa gầu, nửa ấy á, cái béo á, thì mình ăn cái gầu kia. Rồi cái này nó vừa chín tới nè, mọi người có thể thấy được cái phần hồng hồng. Thơm lắm. Một lát họ là bỏ vô nồi nữa là chín luôn rồi, ăn được rồi. Thêm. Nói chung 201, 250 với 300 đúng không chị? Đúng rồi, 201, 250, 300. Là mình muốn ăn cái gì thì mình cứ nói. Đúng rồi, khách muốn ăn cái gì thì cứ chỉ. Rồi là mình làm thôi. Dạ rồi. Này thì chắc là thôi chị cứ cắt đại cho em đi 250, cái gì em ăn cũng được hết. Vào. Mà em thích lá sách với tổ ong chứ. Đây, lá sách đây. Đó. Ủa, còn thí dụ mà mình muốn ăn thêm mà bán lẻ thì mình sẽ là một phần là bao nhiêu chị? Tùy 100, 120, 150. Từ 100 ha. Từ 100. Ăn thêm là từ 100 nha mọi người, đồ ăn. Đó. Cuốn họng. Cái này cuốn họng. Mọi thứ chút chút 250 thì được một miếng vậy thôi. Thì
tùy, ví dụ khách ưu tiên là ăn cái nào thì mình nặng về cái đó. Dạ. Ai mà đi 3 đi 4 mà kêu cái lẩu này thì mấy cái nào chút thì mình tranh thủ mình vớt trước nha cả nhà. Cái này có được lưỡi không chị? Lưỡi có luôn. Có luôn. Đủ chưa? Đủ 250 chưa? 250 là cân bao nhiêu thì được chị? Còn là mình 4 lạng. 4 lạng à. Rồi gần gần 4 lạng rồi đó. Gần nữa. Nó nhiều lắm. 4 lạng vậy 250 được 4 lạng bò. Rồi đó, còn nó còn đuôi còn đồ tùy nữa, thì nếu mà bỏ đuôi thì mình bớt lại cái giá bò. Dạ. Bớt xíu bỏ đuôi. Đổi lại nha cả nhà, mình bớt cái khác mình lấy cái phần đuôi. Phải ăn cái lạ lạ. Cái đuôi này nó to. Đó. Nó vậy đó. Vô. Đó. Thì tùy cái nước này tùy. Dạ. Ví dụ khách mình ăn nước mà trong á thì mình vậy nè. Dạ. Đó là nước trong. Đó, còn nếu mà khách ăn mà béo á, cái này là có tủy, cái này có tủy luôn. Nè, tủy đây nè. Cái này là tủy, vì sao mà chị không làm xí quách là vậy? Chị tận dụng mấy cái này là nó thơm với nước lẩu lắm, nó thơm kỳ lắm, nó thơm á. Dạ, đó là coi như cái xương nè đó. Cận vậy mới ngon nè, đó, cận vậy đó. Chứ nhiều chỗ là làm người ta vớt sạch hết, còn cái này là mình từ tủy từ xương á nên nó cận vậy nè. Dạ. Đó nó mới thơm nồi lẩu. Đó lý do sao mà chuyện bán xí quách là vậy đó. Đó. Rồi, Gia Phú, Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú, anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức lẩu bò Lý Sơn và cái món bò tơ hấp cuộn rau rừng 149.000. Còn cái này là cái lẩu 250. Phải chạy nước miếng, phải. Đó là 1 giờ mấy rồi đó chứ. 1 giờ mấy rồi, đói thì thực sự là cả nhà đói mở mắt lắm. Bây giờ mình ăn cái này trước đi. Rồi, món này ăn với các loại rau rừng như là lá cách, lá cóc và một số loại rau Phú chưa nhớ tên ra. Lá nhái. Nhái chắc là cái này à. Nhìn nó nhái. Với bún có đậu hành. Một đây miếng thịt và một miếng lát chuối ăn cho nó chát. Thì cái món này chúng ta sẽ ăn với 2 loại mắm là mắm nêm và mắm cá. Rồi cuốn, mọi người đừng chú tâm quá vào cái công đoạn này nha. Rồi đó, muốn ăn thử cái mắm nêm trước nha. Ui chà, cái mùi nó nồng mà. Đây. Cái vị mắm nêm này đậm lắm nha. Đây mắm cá, thấy có xương cá đàng hoàng luôn nè. Nhưng cái mùi này không có nồng như cái món này là phần đầu Phú ăn chấm mà mắm nêm mắm cá vậy nè nha. Chua còn ngọt mà mặn, hòa quyện. Trời ơi, cái thịt nó săn, nó rất da giòn, nhai quyện với cái bún nó sẽ đỡ mặn và cái thơm, cái chát, cái bùi của những cái rau rừng tuyệt vời luôn. Rồi mình nhảy qua cái nồi lẩu bò thôi. Cái nồi này làm bằng gan nha cả nhà, nhìn rất là chắc chắn và cái bếp chị có để gió để mình muốn điều chỉnh lớn nhỏ rất là dễ. Rồi lặt vài cọng rau bỏ vô. Đấy, này có xanh. Rồi dìm nó xuống dưới đáy của đại dương, xuống đáy của cuộc đời. Chúng ta sẽ có 3 dắt mì và phở
Mình ăn phở trước nha. Mì một lát mình thả vô sau. Bao nhiêu tình túy, bao nhiêu thành quả, công sức của người đầu bếp từ sớm cho tới bây giờ đã được chúng ta thưởng thức. Ồ, lấy một cái đùi. Với gì nữa? Lá sách. Hết luôn đi ông ơi. Hết nhiều quá nó ngập tô. Beo. Đó. Rau. Rồi, bước đầu tiên là thử cái nước lẩu. Quá đã. Sạch. Để mới chào. Chao này không có pha nhiều. Cái vị cốt của chao á rất là béo đặc. Tàu hũ nè. Phèo. Không bị đắng. Béo. Mình thấy là sạch nè, không có bị. Thịt mềm quá, ngọt. Có vừa chín tới đó nha, thịt nó hườm á. Rồi, ăn chập 2 cả nhà ơi. Mình mới vừa châm thêm nước lẩu. Bây giờ Phú sẽ thả mì vào. Trong lúc đợi mì chín thì chúng ta lặn ngụp trong nồi coi các nguyên liệu ha. Wow, còn quá trời đồ ăn. 2 người ăn sao mà hết. Không hết thì mang về. Giờ ăn tập 2 tới rồi, Mì. Rau. Hồi nãy là mình chưa có ăn tàu hũ ki. Tổ ong nạm. Rồi nè cả nhà thấy không, cái miếng thịt đến giờ mà nó vẫn còn hồng. Thịt. Đây là thịt ở đây là cái điểm cộng là thịt tươi. Nước luôn nha. Cái gì đã vậy trời ơi. Wow. Môn nữa nè. Nó lên luôn. Đây cái tổ ong. Đấy. Lâu lâu á cả nhà, trong cái hậu nước á có những cái tủy á và những cái gia vị mà như sả gừng này nọ nữa, nó xen lẫn. Bầu có miếng nó mềm tan quá. Đấy, tàu hũ ki. Ăn lẩu ấy vậy. 1, 2. Đây, cái này là cái gì mình cũng không biết nữa, mình quên rồi. Để chín rồi, cái nào nhìn như nhau như lưỡi không ta? Đúng rồi, như này lưỡi rồi. Sở dĩ mà tụi mình chọn lẩu bò này ngày hôm nay á, cũng rất là nhiều lý do mà mình chia sẻ đại khái 2 cái lý do. Đó là hôm bữa là có bạn nào comment nói là kiếm thêm món gì nước quay là một. Cái thứ hai là trong cái mùa dịch là có một bạn khán giả nhắn vào fanpage Sài Gòn Lem của tụi mình á. Ai chưa đăng ký fanpage đó nha. Hỏi là có lẩu bò nào mua mang về ngon không, thì nó cũng gợi ý để mình quay, mình chia sẻ cho mọi người một cái nơi bán lẩu bò ngon mua mang về. Đây, thứ mình thích đây rồi, tổ ong.
Giòn, mềm, tập. Quá tuyệt vời. Mồm. Ok, xong. Vậy là kết thúc một ngày quá là hoành tráng luôn. Rồi, thì ai đang thèm lẩu bò mà không thể ra quán, đang tìm kiếm ở quanh khu vực quận 3, ở gần khu vực Hoàng Sa này, thì hãy alo, nhấc máy lên ngay hoặc là chạy ở đây để mua lẩu bò về ăn thưởng thức thử nha. Đang là những cái đơn nè, chuẩn bị đi nè cả nhà. Đây là cái số Zalo nha, 0937999973. Free ship hình như là trong khu vực ấy thôi. Và ngoài lẩu bò thì có những cái món xào tưa hấp này nọ đầy đủ, lẩu cá cũng có luôn, rồi có dê luôn. Điểm cộng ở đây chính là thịt bò nóng tươi, lẩu ngọt thanh. Thì càng ăn thì một lát nữa thì cái nước lẩu sẽ càng đậm đà hơn. Rồi, xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.